Cô ơi, cô người Kinh đúng không? Cô nói được tiếng Việt không? Cô người Kinh hay người Trung? Việt Nam. Việt Nam. Đi chơi không? Vâng vâng. Cô. Đấy, biết ngay là cô nói tiếng Kinh mà. Dạ. Ở đây lên thuyền này là bao nhiêu tiền một người? 20 tiền công. 20 đồng á, một con thuyền như vậy. Anh. Ở đây có một cái tấm bảng chỉ dẫn đấy. Mà mình nhìn thấy cả tiếng Việt luôn. Áo dài này, có cả nón lá. Có thể đây là cái trang phục của những người dân tộc Kinh. Cháu ngồi đây. Cháu mua quả một mình ấy. Bên ngay các cô nói tiếng Việt. Các bạn thân mến, hiện tại thì mình đang ở một cái vùng biển thuộc khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Trung Quốc. Hôm nay thì là một ngày cuối tuần và mình muốn đến cái biển này để chơi, xong rồi cũng quay cho mọi người xem một cái vùng biển của bên phía Trung Quốc thì trông như thế nào. Hiện tại thì mình đang đi trên một cái con đường dọc với cái ven biển ấy. Con đường này thì người ta làm bằng bê tông, khá là rộng. Đây này, xe người ta đang dừng đỗ và có rất là nhiều những cái hộ, những cái nhóm nhỏ ấy, những cái gia đình nhỏ đang ngồi tập trung ở dưới này. Đấy, toàn những cái gia đình nhỏ thôi. Nay là ngày Chủ nhật mọi người ạ. Họ đem đồ ra đây xong rồi ngồi ăn uống với nhau, trải những cái tấm thảm lên cái chỗ trên cát này này. Còn ở đây thì là một cái nhóm công nhân kiểu vệ sinh môi trường ấy của bên Trung Quốc. Họ đang dọn dẹp những cái vỏ con ngao, con ốc. Biển hôm nay có vẻ là lặng, với cả là cũng có thể là do cái giờ này cho nên là cái thủy triều đang xuống ấy, cho nên là nó sóng nó cũng vẫn đang còn nhẹ. Chắc là tầm chiều tối thì sóng sẽ mạnh hơn. Bây giờ đang là khoảng 3 giờ, khoảng 3 giờ chiều. Lát nữa thì khoảng tầm 1 tiếng, 4-5 giờ gì đó thì chắc là sẽ đông đây. Sẽ đông hơn nhiều đây, bởi vì hôm nay cũng là ngày cuối tuần. Trời, thời tiết hôm nay cũng mát mẻ thôi. Ở bên tay phải của mình đây là những cái hàng cây và có một vài những cái kiểu giống như là họ làm thành những cái khu để mà lưu trú ấy. Kiểu ở Việt Nam thì kiểu homestay chẳng hạn. Đây này, trong này này. Đó. Những cái căn ven biển làm bằng chắc là cũng không phải là quá là đắt đỏ đâu khi mà thuê ở những cái nơi như vậy, bởi vì mình thấy là cũng bình thường thôi ấy. Đây, có rất là nhiều những cái khu nhỏ nhỏ như này. Đây này, xe. Wow, hay chưa? Đẹp nhá, mát mẻ luôn. Cái chỗ này có vẻ xịn hơn tí so với cái khu lúc nãy mình quay ở trên kia. Đó. Trông có vẻ rất là trẻ trung. Cái này khá là mới đây. Những cái căn ở đây khá là mới đây. Ở ngoài kia thì có những cái thuyền cỡ nhỏ như này này, để người ta, ngư dân ở đây người ta cũng là đi đánh bắt cá. Với cả là mấy cái mà gần với cái bờ biển nữa này thì có thể là mình thấy có những cái tấm phao thì có thể là sẽ đưa du khách ra, giả sử như là làm những cái dịch vụ mà đưa du khách ra giữa biển chơi đi lại một vòng chẳng hạn. Lát nữa là mình sẽ đến gần hơn để mình quay cho mọi người xem. Đây là những cái nơi mà người ta cho thuê đồ, quần áo, tắm hay là những cái đồ liên quan đến xúc cát này kia cho trẻ con chơi.
Nhiều thuyền bè quá. Mà tầm giờ này thì chưa có nhiều khách. Phải cỡ 1-2 tiếng nữa cơ. Khi mà buổi chiều tối, hoàng hôn ấy, thì sẽ đông hơn. Đây thì thỉnh thoảng sẽ gặp một vài nhóm người ta đến thôi. Mình đang đến gần cái khu trung tâm hơn của cái bãi biển này. Và chắc chắn là sẽ đông hơn, nơi mà nhiều người tập trung hơn. Còn nãy là mình đi dọc từ bên hướng phía trên kia xuống. Đây này, ở đây người ta còn có những xe kiểu xe mobile home ấy. Xong rồi người ta có đầy đủ những dụng cụ nấu nướng, nấu ăn này kia. Người ta cũng dừng ở những cái khoảng trống ở cạnh biển này để mà cắm trại, ăn uống với nhau. Đến đây thì bắt đầu thấy những cái ô, những cái bàn, cái ghế. Cái khu này sẽ tập trung đông hơn. Có nhiều những cái cô mà đội nón như này. Những cái cô này thì biết đâu sẽ là người Việt đấy. Tại vì người Việt làm việc bên này cũng rất là nhiều. Đây như kiểu là cái quảng trường ấy. Cái chỗ này như kiểu là quảng trường của cái bãi biển ấy. Trong này sẽ có những cái đồ chơi, những cái trò chơi dành cho trẻ em này. Xong rồi ở trong kia có những cái gì để mà chúng ta kiểu trang phục ấy, để mà thuê, xong rồi mặc chụp ảnh chẳng hạn. Bắt đầu thì thấy nhiều những cái quán ăn vỉa hè rồi đây. Những cái xe bán đồ vỉa hè đây. Bánh này, những cái cô đội nón này. Có lẽ là mình nên vào phỏng vấn thử xem. Có thể sẽ là người Việt đó. Đây, chỗ này trung tâm hơn rồi đây. Nhiều người. Bắt đầu thấy nhiều người hơn. Cát ở đây trông không được sạch sẽ lắm, bởi vì nước nó lên tận trên này. Đến lúc thủy triều lên ấy, thì nó lên tận trên này, cho nên là cái cát này nó không sạch lắm. Mình cất xe đã. Bây giờ mình cất xe rồi, và bây giờ thì mình sẽ đi bộ cho nó tiện. Đây có những cái cửa hàng, những cái đồ chiên. Đồ này thì đồ kiểu chiên giòn. Đồ này thì sẽ hợp vào mùa đông hơn. Còn bây giờ thì thời tiết đang còn rất là nóng, không thể nào mà ăn nổi ấy. Có nhiều món đấy, nhưng mà tầm này không thể nào mà ăn được. Bước lên trên này xem nào. Đây, chỗ này người ta tập trung đứng chụp ảnh nhiều lắm. Để xem nào, chỗ nào khô khô mình xuống dưới đi quanh một vòng. Đây rồi. Đây, đi chơi trong này một vòng xem nào, xem có gì hay không. Đây này, các cháu đang cùng mẹ xúc cát. Những người đội nón đây mình nghĩ là một là người Việt, hai là người Kinh rất là nhiều, người dân tộc Kinh ấy, người dân tộc Kinh gốc Việt ấy. Và họ vẫn nói tiếng Việt Nam, vậy nên là
giao tiếp dễ thôi. Việt Nam Việt Nam đi chơi không? Vâng vâng. Cô đấy biết ngay là cô nói tiếng Kinh mà. Dạ cháu không đâu, cháu đến chơi. Đấy mình vừa gặp một người dân tộc Kinh xong. Việt Nam đi chơi không? Nói rõ luôn đấy. Tại vì cô đang làm việc cho nên là mình không tiện để phỏng vấn. Giờ này người ta đang đón khách ấy, cho nên là mình không tiện để hỏi thăm nhiều đâu. Ngắm nghía thôi. Đây, cô này chắc nói tiếng Việt luôn. Nói Việt Nam thôi cô ạ. Vâng. Cô. Ở đây lên thuyền là bao nhiêu tiền hả cô? Ở đây lên thuyền này là bao nhiêu tiền một người? 20 tiền công. 20 đồng á? À xong rồi lên đây là được đi một vòng à? Tiền khách đâu. 20 tiền chung à? Không. Hay nhỉ. Bây giờ đi luôn chưa? Đi luôn. Dạ em bao nhiêu người? Có mỗi một người thôi. Để lên thuyền đi ngồi lúc nào? Thế bao giờ đông người đã. Mà lại còn đi giày chứ. Đi giày thì không hợp lắm. Hay thôi cô ạ, để khi khác. Cháu một người, hôm nào để cháu rủ thêm đông bạn bè nữa. 20 đồng một người. Cô ơi, cảm ơn cô nhé, để hôm khác cháu qua, cháu sang. Để hôm khác cháu đi. Thôi để hôm khác ạ. Cháu hôm nay đi một mình ấy, nó không tiện. Vâng, lại đi giày nữa. Đấy, biết ngay là người dân tộc Kinh. Với cả là cái giờ này thì mọi người đang đón khách hơi nhiều, cho nên là mình cũng ngại phỏng vấn sâu. Ở đây ấy, đa phần với cả cơ bản ấy là nhìn cái cách họ ăn mặc này, xong rồi nhìn cái gương mặt ấy, thì chúng ta dễ nhận biết được là người Trung hay người Việt lắm. Hầu hết những cái cô đang đội nón như này thì đều là những cái người Kinh thì đúng hơn, không phải là người Việt đâu. Gọi là người Việt thì là nó cũng không đúng lắm đâu. Bây giờ họ là người Kinh rồi, người dân tộc Kinh của bên Trung Quốc. Cái bờ biển bên phía bên này ấy, nó trông nó không sạch sẽ lắm. Tại cái cát, tại vì cái nước này nó lên tận bên phía trên kia kìa, và chỗ này là nước nó rút, cho nên là nó không được sạch sẽ lắm. Đấy, người Kinh ở bên Trung Quốc này thì họ có cái lợi thế là họ gần biển ấy, cho nên là họ làm những cái dịch vụ mà liên quan đến biển được, cộng với là đánh bắt hải sản các thứ nữa, hoặc là làm những cái gì mà liên quan đến xuất nhập khẩu hàng hóa với Việt Nam ấy. Ở đây mình có những dịch vụ giống như kiểu là đi cano này, mô tô á. Phỏng vấn giờ này thì lại không tiện lắm, vì các cô chú đều đang làm việc. Lát nữa mình xem có ai rảnh thì mình sẽ nói chuyện sâu hơn. Đây này, cái khu vực tắm nhá. Ở đây người ta làm như này cũng hay. Họ quay vào như vậy, quay vào có cái phao nổi này, và họ quay vào như thế cho nên là sẽ đỡ, gọi là nó sẽ an toàn hơn, tại vì cũng có nhiều trẻ con. Đây này, những cái màu da cam ấy, những cái tấm phao nổi ấy, xong rồi họ quay xung quanh cái chỗ đó vào. Sau đó thì có rất là nhiều những người đang tắm ở bên trong đây. Đấy, tắm trong này thì nó mới an toàn chứ, đúng không? Tại vì cũng nhiều trẻ con mà. Đây này, đôi bạn này còn đang làm này, gọi là xúc cát. Lúc nãy cô ấy gọi mình lên thuyền chơi 20 đồng một người. 20 đồng một người thì khoảng vé sẽ khoảng 70.000, sẽ được lên thuyền và đi chơi. Người ta sẽ chở ra giống như kiểu cái con thuyền xa ngoài kia này. Mình thấy có rất là nhiều khách đang ngồi trên đó này. Xong rồi đi một vòng.
cũng được, cái giá vé đấy thì cũng ổn. Không biết là có đi được lâu không, bởi vì mình cũng chưa thử lần nào đâu. Các cô thì hôm nào cũng ra đây và làm việc như vậy. Trông thì cũng rất là vất vả đấy, cũng không phải là đơn giản gì đâu. Nắng nôi. Tuy nhiên thì nghề nghiệp kiếm tiền mà, đúng không? Có việc làm như vậy là cũng đã tốt rồi. Rộng đấy, bãi biển này rộng đấy. Nãy mình đi từ cái hướng bên phía trên kia, xong rồi mình đã đi hết đâu. Mình mới đi khoảng một nửa đường cái chỗ này thôi. Các cô ở đây lâu rồi nhá. Ở đây tính từ những cái đời ngày xưa ấy, thì tính ra cũng khoảng 400-500 năm, 500 năm, khoảng 500 năm. Thế mà nói tiếng Kinh ấy. Ở bên này thì mình gọi là nói tiếng Kinh thì nó chuẩn hơn. Nhưng mà thực tế nó là cái tiếng Việt Nam đấy, tiếng phổ thông của Việt Nam ấy. Và nói rõ như người Việt Nam luôn đấy. Mình cũng chả thấy gọi là bị ngọng hay là cái gì đâu. Nói như người Việt luôn. Vui. Khoảng tầm 1 tiếng nữa thì còn đông nữa. Họ quay vào như vậy an toàn ghê. Mình đi chơi, mình đi bơi chẳng hạn thì cũng thấy nó an toàn hẳn đấy. Cái khu vực trên này là quảng trường này. Theo mình được biết ấy, là ở cái khu vực quảng trường này có rất là nhiều những đoàn khách du lịch Việt Nam sang đây thì sẽ đến đây vào buổi tối có những cái hoạt động, cũng có những cái hoạt động đốt lửa trại nhé, như ở bên Việt Nam luôn. Đấy, ở xa xa thôi này, ở đây có vài cô, có 2 cô và một chú ở xa xa nhá, nhưng mà mình nghe thấy mọi người đang giao tiếp với nhau bằng tiếng Việt luôn, chứ không phải là nói tiếng Trung Quốc gì đâu nhá. Có nhiều người thì trông mặt cũng khá giống Trung Quốc đấy, nhưng mà nói tiếng Việt thôi, thật sự luôn. Khi mà họ giao tiếp với nhau ấy, họ không dùng tiếng Trung đâu nhá. Đây, cô này có vẻ đang rảnh rỗi. Mình thử vào nói chuyện xem. Cô ơi, cô người Kinh đúng không? Cô nói được tiếng Việt không? Cô người Kinh hay người Trung? Người Trung. À, người Trung. Cháu tưởng là người Kinh. Thuyền nhà mình đấy hả cô? Con đi học có biết tỏ. À, cháu không đi đâu. Hôm nay làm gì chơi á? Vâng, cháu sang chơi một mình thôi. Cầm gì vậy đây? Cái này là cái máy quay phim. Máy quay. À, vâng. Chụp ảnh nhé. Máy chụp ảnh, vâng. Đi biển thì ông bè chơi đi. Chắc hôm khác thì cháu rủ bạn nữa. À, để hôm đâm bảo thì sang. Dạ. Hôm nào lại sang. Ở đây không sang đấy à? Vâng. Cô chắc nhà gần đây à cô? Nhà tôi sống. Nhà ngay chỗ này. Chỗ này hình như là toàn là những cái người dân tộc Kinh hay sao cô nhỉ? Không phải à? Người nói tiếng Hoa à? Tiếng Việt đấy ạ. Cả Việt cả Hoa. Thôi cháu lên chơi đây một tí đã. Đêm bảo thang. Dạ. Hôm khác ạ. Đêm hồ thang chơi đó. Vâng. Đấy, cô còn bảo mình đem bố sang chơi. Nói khác gì người Việt mình đâu. Đây này, có nhiều. Dạ. Cháu đi một mình này. Việt Nam chú ạ. Việt Nam thì đi chơi. Thôi để hôm khác. Thôi bãi chơi. Dạ. Chú lái cái thuyền này chú? Vâng. Vé bao nhiêu tiền một người chú? 20 đồng à? 30. À, 30. Vâng. Để hôm khác cháu đi một mình ấy. Vâng. Đấy, biết ngay là người dân tộc Kinh mà. Mình đoán những cái con thuyền này đều là những cái chủ nhân ấy, đều là những cái người dân tộc Kinh. Họ nói tiếng Việt, tiếng Kinh rõ như cái người Việt bên mình thôi, chả có khác biệt gì lắm đâu, thật sự luôn. Sử dụng những cái từ ngữ nó cũng rất là Việt Nam luôn đấy. Cô bảo là hôm nào dẫn bồ sang chơi. Mình chưa biết nhiều tiếng Trung, cho nên là sang đây khi mà gặp những người mà nói được tiếng Việt ấy thì cảm thấy nó rất là gần gũi ấy. Trên này còn đầy những cái người Kinh. Mình đoán đội nón lá là người Kinh hết.
Đây, hai cô đây đang đứng nói chuyện với nhau này. Nhưng mà thôi, hôm nay thì mình sẽ đi quay biển là chính thôi. Bởi vì là dù sao thì các cô cũng đang cái giờ làm việc ấy. Bây giờ mình lại bước về cái hướng trên kia, xem biển này còn có gì hay không. Biển thì nó cũng thế thôi, nó cũng chỉ có là chơi, ăn chơi với nhau. Có những cái xe bán đồ ăn. Những cái xe này thì xem có đồ ăn gì hay không. Đây là kiểu bán hoa quả dầm. Đúng rồi, hoa quả dầm. Đây này, đây là cái khu vực quảng trường mà đây, mình thử vào đây xem có gì không nhá. Thử vào sâu hơn. Quảng trường này ấy, buổi tối những cái đoàn khách du lịch Việt Nam người ta cũng hay đốt lửa trại ở đây đấy nhá. Trong kia là cái nhà người ta cho thuê đồ, cho thuê quần áo này, hoặc là vệ sinh công cộng là cũng trong kia kìa. Cho thuê quần áo, phao, các thứ, đồ chơi. Wow, cô này cao đấy. À, ở đây có một cái tấm bảng chỉ dẫn đấy mà mình nhìn thấy cả tiếng Việt luôn. Đấy, hay chưa? Thấy cả tiếng Việt luôn. Đây này, cột mốc số 1 ranh giới Khâm Châu thời Đại Thanh này. Đây, bảo bia tưởng niệm liệt sĩ cách mạng nhân dân Trung Việt, khu thắng cảnh Quốc Môn Đông Hưng. Đấy, khu thắng cảnh Quốc Môn Đông Hưng. Người ta ghi cả tiếng Kinh, tiếng Việt luôn. Hát đình dân tộc Kinh này. Hát đình dân tộc Kinh. Điểm xuất phát 0 km của đường biên giới Quảng Tây này. Đấy, ga đường sắt cao tốc Đông Hưng. Cái ga đường sắt này thì mới khai trương trong năm trước thôi. Và khi mà có cái ga đường sắt này, cái quãng thời gian mà chúng ta di chuyển từ Đông Hưng Trung Quốc, một cái nơi rất là gần Việt Nam, đến Nam Ninh ấy, nó chỉ còn khoảng 72 phút thôi. Rất là nhanh luôn đấy. Trong này nhá, trong này có những trang phục áo dài, nón lá. Nó rất là Việt Nam đây này, người ta cho thuê để mà những người sang đây chơi, những người khách du lịch ấy, người ta có thể thuê đồ và người ta mặc để chụp hình ấy. Đây này, áo dài này, có cả nón lá. Có thể đây là cái trang phục của những người dân tộc Kinh. Không biết là họ sẽ gọi là trang phục dân tộc Kinh hay là trang phục Việt Nam đây. Nó cũng là một thôi. Dân tộc Kinh thì thuộc Trung Quốc rồi. Đây là những cái trò chơi kiểu ném vòng ấy. Ném vào con nào thì lấy con đó. Những cái con thú bông. Này, các cô này chắc chắn là những cái cô người Kinh. Hôm nay mình cũng dự định là không phải là phỏng vấn chính mấy cô đấy đâu, bởi vì là các cô còn đang làm việc. Lỡ là trong lúc mình nói chuyện thì lại khách đi qua lại không kịp chào hỏi gì đó thì mất khách của các cô ấy. Cho nên là đi chơi là chính. Sang này bán đồ gì nhỉ? Nước à? Các cô các chú ở đây nói người Kinh ấy, toàn nói tiếng Kinh thôi. Chứ họ cũng gần như là họ chả sử dụng tiếng Hoa, tiếng Trung đâu ấy. Giờ có khi là đi mua một cái cốc kem ăn cho nó đỡ khát. Bước lên trên này một tí nữa. Quả có thanh mai, dừa này. Cơ bản là mình đi một mình, với cả mình cũng mới ăn uống xong ấy, cho nên là cũng kiểu không muốn mua ấy.
Giờ chỉ có đi mua kem xong rồi tìm chỗ ngồi nó đỡ mỏi chân thôi. Đây người ta có những cái xe như này cho thuê để đi dọc cái con đường này này. Những cái xe đó mình không biết là gọi tên kiểu gì nhỉ. Xe này không biết gọi tên như nào. Nếu mà cứ đi bộ thì xa lắm. Và chắc là nó cũng thế thôi. Nó vẫn những cái cửa hàng như vậy và nó cũng không có gì khác lạ so với khu vực này đâu, cho nên là thôi có thể là mình sẽ không đi bộ tiếp nữa. Kia kìa, đấy mình bắt đầu thấy những cái con thuyền mà người ta có khách rồi ấy, kiểu đông khách rồi ấy, đủ số lượng người rồi chẳng hạn, thì họ bắt đầu lên thuyền và được đưa ra biển, khá là vui. Ở đây hôm nọ mình có nói chuyện cũng với một cái người dân tộc Kinh và cũng là một chủ thuyền ấy. Người ta bảo là mỗi ngày kiếm cũng khoảng vài nghìn đồng. Vài nghìn đồng mà đổi ra tiền Việt là cũng khoảng một ngày cũng kiếm mấy triệu, 10 triệu đấy chứ. Cứ khoảng 3.000 thôi thì đã là khoảng 10 triệu rồi. 3.000 đồng, 3.000 tệ của tiền Trung Quốc thì đã là 10 triệu tiền Việt Nam rồi. Khoảng 10 triệu Việt Nam rồi. Đấy. Một ngày những cái thuyền như vậy là kiếm vài triệu. Một cái thuyền mình thấy nhìn từ xa nhá, mình đếm cái số lượng người ấy, một cái thuyền này cũng phải khoảng mười mấy người, mà mỗi người cứ khoảng 20 đồng đi. Cứ 10 người thôi thì đã là 200 đồng rồi. 10 người thì 200 đồng một chuyến như vậy. Một chuyến thì chắc là cũng đi lại thì mình nghĩ là cũng không quá lâu đâu. Chắc cũng chỉ tầm 10-20 phút là cùng. Một chuyến mà nhìn cái thuyền kia thôi, nhìn cái thuyền kia thôi, để mình đi gần hơn xem. Để xem thật sự là chú ấy có nói thật không. Một ngày mà cứ kiếm khoảng 3.000 đi. 3.000 là nhân với 3.500. Thôi bây giờ mình cứ tính 10 triệu đi. Một ngày mà 10 triệu thì một tháng 30 ngày thì cũng khoảng 300 triệu rồi. Đương nhiên là không phải ngày nào thì cũng kiếm được tiền như thế, nhưng mà mình thấy đa phần đấy, những cái ngày, nhất là những cái dịp mùa hè như vậy thì khả năng cao là người ta kiếm được như vậy thật đấy. Đi đếm nhá, đi thử xem một cái con thuyền xem có bao nhiêu người. Mình cũng hơi tiếc khi mà hôm nay mình đi giày xong rồi giờ muốn lên thuyền thì lại phải đi qua một cái, tóm lại là phải đi qua cái nước biển ấy, cho nên là nó không tiện một chút nào, chứ không là mình cũng lên để đi thử chơi một chuyến ấy. À đây là cái thuyền này người ta đi về rồi đây. Người ta đi về rồi nhá, đếm xem nào. Ôi, phải trên 10 người đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nói chung là khoảng 15 người. 15 người mà mỗi người 20 tệ thì là 300 tệ một chuyến. 300 tệ. 10 chuyến như vậy thì được khoảng 3.000 tệ. 10 chuyến thì nó sẽ khoảng 3.000 tệ đấy. Thì là cứ nhân 3.500 lên là cũng tầm hơn 10 triệu. 10 chuyến. Mỗi chuyến đi này không biết là bao nhiêu phút đây. Thì tóm lại là nếu mà cứ đều như vậy là mỗi tháng kiếm 200-300 triệu thì cũng đúng thôi. Một con thuyền như vậy. Anh. Đấy, hai con ngựa này hôm nọ mình vừa đi đây. Hôm nọ anh này mình là thuê mấy cuốc lái. Mấy cuốc lái. Wow, chi chữ. À. Bạn này bạn người Trung Quốc nhưng mà biết một vài câu tiếng Việt, tại vì chắc là cũng có nhiều khách Việt sang chơi ấy. Và vẫn nhớ mặt mình nhá, trong khi mình đến đây cũng khoảng 2 tháng rồi, 2 tháng trước rồi. Hôm nay ông gặp nhiều người mà vẫn nhớ mặt mình, siêu thật. Từ hồi mùa đông là mình sang đây rồi, bây giờ thì đến mùa hè rồi. Tự dưng sang bên này lại có người gọi anh ơi. 15 người. Thuyền 15 người. Cứ mỗi chuyến là khoảng
200-300 tệ. 200-300 tệ mà nhân với cái số lượng tầm chỉ khoảng mỗi ngày đi khoảng 10 chuyến thôi là kiếm 2.000 đến 3.000 đồng rồi. 2.000 3.000 là cũng tóm lại là cũng kiếm 8 đến 10 triệu một ngày. 8 đến 10 triệu một ngày thì đúng là một tháng đúng là cũng khoảng 200-300 triệu thật đấy chứ. Cứ đến mùa này thì đúng là cái mùa kiếm tiền ở đây thật. Bảo sao là dân tộc Kinh được coi là cái dân tộc thiểu số giàu có nhất ở Trung Quốc. Họ có quá nhiều lợi thế. Lợi thế về biển. Có lẽ là cái lợi thế lớn nhất rồi đây, lợi thế về biển. Xong rồi thì lại còn được chính phủ Trung Quốc người ta hỗ trợ nhiều thứ nữa. Bây giờ không biết là nên đi đâu đây. Đây, các cô này có vẻ như là đang nghỉ ngơi rảnh rỗi và hỏi chơi tí. Cô ơi, cô bán nước dừa đúng không? Cô bán nước dừa đâu? Cháu ngồi đây. Cháu mua quả một mình ấy. Bên ngay các cô nói tiếng Việt. Dạ. Cô có lạnh. Đây đi xem các cô này. Chị. Ôi. Đấy, cháu uống lạnh nhé cô nhé. Cô cho cháu ngồi kia. Cháu xin. Đây rồi. Ui, quả dừa này to đấy. Các cô có thuyền ở ngoài kia không cô? Có thuyền không? Có làm cái thuyền đấy. Đi thả lưới đi chơi. Đi chơi thôi. Mỗi người bao tiền cô? Mỗi người bao nhiêu? Một người 20. Một người là 20 đồng. 100 đấy thì một mình đủ trái. Không người phải đủ người hết rồi. À, đủ người. Bao nhiêu người là được cô? Phải có 6-7 người ấy. À, ít nhất là 6-7 người à? Không. Đánh cá à? Đấy 200 thôi. Úi dồi, cháu đánh cá thì cháu sang chơi. Cháu vừa từ Việt Nam qua đây đấy. Cháu đi chơi một mình nha. Đấy, các cô cũng đã nói tiếng Kinh tiếng Việt thôi. Các cô còn bảo mình ra ngoài đánh cá. Đánh cá thì sẽ là 200 tệ một người. Cái trải nghiệm đánh cá. Còn không thì là sẽ đi kiểu đi lên thuyền xong rồi đi một chuyến. Cô ơi, đi thuyền khoảng bao nhiêu phút ạ? À, 30 phút. Đấy. Cô ơi, cô còn đón khách. Rồi để hôm khác cháu dẫn bạn để hôm qua chơi. Vâng. Ở đây sắp có ngày lễ gì không cô? Lễ của người Kinh ấy. Các cô ở đây nói được tiếng Kinh này, xong rồi tiếng Pạc Và. Còn tiếng Hoa, tiếng Trung thì những cái người mà lớn tuổi thì người ta cũng ít nói rồi, chủ yếu là thanh niên, còn học sinh gì đó thì mọi người sẽ dùng tiếng Trung, tiếng Việt nhiều hơn. Cả đâu tiếng Trung, tiếng Hoa nhiều hơn. Còn đa phần thì vẫn sử dụng tiếng Kinh, tiếng địa phương. Tiếng địa phương chính là tiếng Kinh và tiếng Pạc Và, tiếng Quảng Đông á. Các cô này thì chả khác gì người Việt mình đâu. Đây có có mấy anh khách từ bên ngoài vào. Lúc đầu thì nghe thầy nói tiếng Trung, hóa ra là về sau cũng toàn nói tiếng Kinh. Đây này, đi ngồi mảng này đi. Dạ. Ngồi mảng. Thôi để hôm khác cháu đi. Hôm khác cháu đi một mình chán lắm. Hôm khác cháu rủ thêm bạn đã. Đi một mình buồn lắm.
Hoàng lên có khác đấy. Vâng. Một ngày mình có đi được khoảng 10 chuyến không cô? Khác thì có nữa. Có đấy nhỉ. 10 chuyến. Bây giờ phí không có đâu. Mấy hôm trước về đông khác thì Mấy hôm trước là đông hơn à? ghét lắm rồi, nhiều khác đông khác nữa. Vâng. Thế là mình tính cũng hơi thoáng. 10 chuyến mà mỗi chuyến mà cứ khoảng 200-300 đồng thì tính như vậy là cũng hơi thoáng. Có thể là đạt được cái con số đấy, nhưng mà phải là những cái ngày mà ngày lễ đông hơn cơ. Đấy, như các cô nói là phải mấy hôm trước thì ngày đi cũng tầm 10 chuyến, hơn 10 chuyến chẳng hạn. Còn những cái ngày bình thường như này thì nó ít hơn. Thì tóm lại là mỗi ngày kiếm khoảng 1.000 đến 2.000 thôi. Nãy mình tính là khoảng mỗi ngày kiếm 3.000 là nó cũng hơi quá. Thì tóm lại là ngày cứ 1.000, 2.000 là cũng đổi ra tiền Việt là cũng 5-7 triệu rồi. Thì như vậy một tháng là cũng 100 đến 150 triệu tiền Việt Nam. Vậy là cũng rất là ổn rồi. Đương nhiên là còn những cái chi phí khác nữa, nhưng mà như vậy là cũng mình nghĩ là cái mức thu nhập như vậy là cũng là cao rồi. Các cô đang có khách nên là mình đi thôi. Vậy thôi, có lẽ là cái clip đi biển của mình xin phép được tạm dừng tại đây và lại bắt đầu di chuyển đến một cái địa điểm khác. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà. Xin chào ạ.